Chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn về cách làm hoa đào, hoa vai bằng vải nỉ. Nguyên liệu của chúng ta gồm có vải nỉ, súng bắn keo, keo, nhị hoa, kim chỉ, băng dính cành, keo sữa để phủ rêu, rêu phủ cây và thân cây. Đầu tiên chúng ta sẽ tiến hành làm hoa đào. Để làm hoa đào thì bạn cần chuẩn bị một tấm bìa cứng có 5 cánh hình sin. Sau khi cắt xong tấm bìa có 5 cánh hình sin đấy thì bạn sẽ đặt cái tấm bìa đấy lên trên miếng vải nỉ và vẽ lên miếng vải nỉ. Vẽ xong thì bạn dùng kéo cắt theo cái đường vẽ và bạn sẽ được một cái hình 5 cánh hoa như là hình bên dưới. Một tấm vải nỉ thông thường sẽ làm được khoảng 80 bông hoa. Để tiết kiệm thời gian, bạn có thể vẽ tấm bìa hình sin có 15 hoặc là 20 cánh hoa, sau đó cắt nhỏ thành những bông hoa có 5 cánh. Bước tiếp theo, bạn cần chuẩn bị kim chỉ để khâu cánh hoa. Ở mũi kim đầu tiên, bạn cần cố định một đầu hoa bằng cách luồn kim vào giữa nút thắt của chỉ. Sau đó, bạn khâu tiếp các mũi tiếp theo cho đến hết dải hoa. Sau khi khâu xong, thì bạn kéo thẳng cái dải hoa ra và khâu hai mép vải lại với nhau tạo thành một vòng tròn. Ở bước này bạn cần rút mạnh chỉ và giữ tay để khâu tiếp một mũi kim lồng vào hoa, cố định cho bông hoa của mình thêm chắc chắn. Sau khi khâu xong cánh hoa, chúng ta sẽ làm nhị hoa. Để làm nhị hoa, bạn cần một thanh thép mảnh, một đoạn băng dính cành và nhị hoa. Nhị hoa bạn có thể mua sẵn tại 63 hoặc là 66 Hàng Mã, Hà Nội. Chỉ một túi nhị là bạn có thể làm được 80 bông hoa. Nếu bạn không có nhị hoa thì bạn có thể thay thế bằng chỉ hoặc là chỉ kim tuyến cũng rất là đẹp. Một bông hoa thì chỉ cần 3 sợi nhụy. Bạn gập đôi ba cái sợi nhụy lấy lại và bạn dùng súng bắn keo để dính cái phần thép vào cái phần nhị hoa, và bạn cắt với một đoạn băng dính cành để bạn dính vào cái phần dây thép. Sau khi dính xong thì bạn đã được một cái đoạn nhị hoa như này, và bạn lồng cái nhị hoa này vào cái phần cánh hoa đã tạo ra. Để cố định cánh hoa vào cái phần nhị hoa thì bạn gập cái cánh hoa lại và bạn lại tiếp tục dùng súng bắn keo để bạn bắn cái keo để dính hai cái phần này với nhau. Và cuối cùng thì bạn được một cái bông hoa rất là đẹp như thế này. Với hoa mai thì chúng ta dùng vải nỉ và nhụy màu vàng. Đây là những bông hoa mai và hoa đào sau khi hoàn tất. Phần cuối cùng là chúng ta sẽ gắn hoa vào thân cây. Với thân cây mua sẵn thì bạn nên bẻ rộng các cành cây ra để tạo thành những cái tầng cho cây. Những chỗ gãy thì bạn có thể phủ keo sữa lên trên và rắc rêu phủ cành lên cái phần keo sữa để che đi. Bạn cũng có thể tự làm thân cây bằng cách dùng dây thép và vải quấn xung quanh cành khô để tạo thế cho thân cây và cành cây. Sau đó dùng băng dính cành để quấn xung quanh thân và cành để tạo độ thật cho cây. Tiếp đến là bạn dùng súng bắn keo để bắn keo lên trên cái đầu hoa, đầu của thân cây ấy, và gắn hoa lên trên. Và giờ thì chúng ta hãy cùng ngắm thành quả và chúc các bạn thành công.